sẽ lắp quả trần nha. Đây là cái gì? Đây là cái gì đây? Cánh nhà. Lấy cánh quạt này ra bố xèo. Nước lấy không? Để bố lấy đi. Không cẩn thận nó rơi vỡ nhé. Đây là cánh quạt. Đây là cái gì? Điều khiển nè, để tạm vào đây nha. Đây là cái gì? Ta không có, cái này nặng lắm. Đưa cái này để con xem nhé. Đây. Đây là cái gì đây? Đây là cái gì? Đâu? Đây là cái trục để lắp quạt trần vào đây. Thấy chưa? Lắp cánh nha. Chờ một tí. Nó đang lắp. Thấy chưa? Một cánh. Lắp cánh này. Chờ tí. Không còn này. Tí em muốn lắp. Chờ tí em muốn lắp lên để cho con quay. Đây là tiếp theo cánh thứ hai. Cánh thứ hai đây này. Để muốn lắp cho em xem. Tạm lắp cái cánh. Thấy chưa? Rồi cánh nữa đâu? Đi lùi ra kia. Đây à? Nó ra là này.